Tối hôm đó là một tối cuối năm bình thường như bao ngày khác. Cindy Dương đang dạy bọn trẻ học bài dưới tầng, còn David đang thư giãn trong phòng ngủ. Bất chợt, tiếng chuông cửa vang lên. Lũ trẻ nghe thấy vậy thì nhanh nhảu chạy ra mở cửa. Cindy vội vã theo sau, tò mò không biết ai gọi cửa vào nhà vào lúc tối muộn như thế này. Chỉ vài chục giây sau, từ trên lầu David nghe thấy tiếng nổ đoàng một cái. Ban đầu anh tưởng đó chỉ là tiếng đồ vật rơi, nhưng khi chạy xuống giữa lầu thì anh mới nhận ra đó là tiếng súng và vợ anh đã qua đời ngay trước cửa nhà với một phát súng trên đầu. Vậy thì chuyện gì đã xảy ra với gia đình nhỏ bé này? Cindy đã đắc tội với ai mà lại bị xuống tay một cách dã man đến như vậy? Cảnh sát vội vã đến hiện trường nhưng họ không hề biết rằng vụ nổ súng này mới chỉ là một phần rất nhỏ của cả một kỳ án kinh hoàng phía sau. Những điều dã man và tàn bạo nhất vẫn còn chưa được ngã ngũ. Và các bạn đang theo dõi kỳ án thảm sát người Việt tại Canada trên kênh Kỳ Án Có Thật. Và trước khi đi vào nội dung chính, đừng quên khích lệ chúng mình bằng cách để lại một like, share video và chúng mình sẽ rất biết ơn nếu bạn là một trong 30.000 người theo dõi đầu tiên. Còn bây giờ thì hãy cùng Khánh Hà đi vào nội dung chính. Vụ án xảy ra vào năm 2014, khi Cindy Dương 37 tuổi và David 41 tuổi. Tuy nhiên, để hiểu rõ hơn về bi kịch này, chúng ta hãy cùng nhau quay ngược thời gian 15 năm về trước và một dịp lễ đặc biệt. Khi đó, bố của David đang đốt pháo hoa tại cửa hàng của mình. Cindy và em họ của cô thì tình cờ đi ngang qua. Vẻ đẹp rực rỡ của pháo hoa đã thu hút sự chú ý của họ. Và cũng chính tại thời khắc đó, định mệnh đã đưa đẩy họ đến với nhau. David, vốn là một chàng trai nhút nhát, đã lấy hết can đảm để tiếp cận Cindy. Sự chân thành và ấm áp của anh đã chinh phục trái tim cô gái trẻ. Họ bắt đầu hẹn hò, tìm hiểu nhau và rồi tiến đến hôn nhân, cùng nhau xây dựng một tổ ấm hạnh phúc. 3 đứa con lần lượt chào đời là kết tinh của tình yêu của họ. Cindy là một người mẹ tuyệt vời, luôn hết lòng chăm sóc và yêu thương các con. Cô dành rất nhiều thời gian để đồng hành cùng các con trong học tập và các hoạt động thể thao. Bên cạnh đó, cả Cindy và David đều là những người con hiếu thảo. Hai vợ chồng đều được nuôi dạy trong những gia đình Việt Nam truyền thống. Bố mẹ của họ đã di cư sang Mỹ với mong muốn mang đến cho con cái một cuộc sống tốt đẹp hơn. Vì vậy, đến lượt cả David và Cindy đều luôn nỗ lực làm việc chăm chỉ để có thể mang đến cho các con mình những điều tốt đẹp nhất, tiếp nối truyền thống gia đình. Thế nhưng, vào buổi tối định mệnh ngày 29 tháng 12 năm 2014, bi kịch đã ập đến. Trong khi lũ trẻ đang mải mê làm bài tập về nhà, còn Cindy thì ngồi bên cạnh, kiên nhẫn giúp đỡ chúng. David thì ở phòng ngủ trên lầu. Bất chợt tiếng chuông cửa vang lên. Cậu con trai 12 tuổi của họ nhanh nhảu chạy ra mở cửa. Và Cindy, như mọi bà mẹ khác, cũng vội vàng đi theo con. Không ai ngờ rằng đó là sự khởi đầu của một chuỗi sự kiện kinh hoàng. David bàng hoàng kể lại. Từ trên lầu, anh bất ngờ nghe thấy một tiếng nổ lớn. Ban đầu anh chỉ nghĩ đó là ai hay là đã làm rơi thứ gì đó. Nhưng khi hốt hoảng chạy xuống giữa cầu thang, anh nhìn xuống và bàng hoàng phát hiện ra vợ mình, Cindy Dương, đang nằm đó, máu me be bét xung quanh. Anh nhận ra rằng cô đã bị bắn. Cảnh tượng hỗn loạn, mọi thứ diễn ra quá nhanh. David lập tức gọi điện báo cảnh sát. Tiếng súng nổ trong những ngày cận Tết ở Canada là điều hiếm thấy, đặc biệt là ở khu phố yên bình này. Vì vậy, cảnh sát đã có mặt nhanh chóng. Một cảnh sát bước vào nhà, nhanh chóng kiểm tra tình hình và đảm bảo an toàn cho gia đình. Những đứa con của David và Cindy đã chứng kiến toàn bộ sự việc nên vô cùng hoảng loạn. Vì vậy, viên cảnh sát đã cố gắng đưa chúng vào bếp để tránh xa hiện trường kinh hoàng. Họ thấy Cindy với một vết thương do súng nhắm vào đầu, máu không ngừng tuôn ra, rõ ràng là một vết đạn chí mạng. Thân thể cô đã bắt đầu tím tái. Lúc này, cảnh sát cũng thấy David đang tuyệt vọng cố gắng cầm máu cho vợ, vừa làm vừa khóc nức nở. Đôi mắt Cindy vẫn mở nhưng không rõ cô còn phản xạ hay không. Cảnh sát cố gắng làm những gì có thể trong khi chờ xe cấp cứu tới. Các nhân viên y tế đã nhanh chóng có mặt và làm mọi thứ để cứu Cindy. Nhưng thật đau lòng là cô đã không thể qua khỏi. Không ai có thể làm gì hơn cho cô vào lúc này. David đau đớn và cảm thấy bất lực. Mọi thứ đã thay đổi quá nhanh chóng. Chỉ trong vòng 5 phút, gia đình anh đã tan hoang, vợ thì qua đời. Chưa kể đến nỗi đau đớn khi chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng đó ngay trong chính ngôi nhà của mình vào dịp lễ trước mặt các con. Cảnh sát điều tra nhanh chóng bắt tay vào việc. Theo thông lệ, họ luôn kiểm tra các thành viên trong gia đình đầu tiên, đặc biệt là người chồng, bất kể tình huống xảy ra đã đau lòng như thế nào. David kể lại với họ những gì anh đã nói qua cuộc gọi 911, rằng mình không biết ai đã gõ cửa và bắn Cindy bởi lúc đó anh đang ở trên tầng. David cũng hỏi các con ngay sau khi anh chạy xuống cầu thang. Cậu con trai nói trong nước mắt rằng đó là lỗi của cậu vì đã mở cửa cho một người đàn ông lạ mặt.
và chính người đó đã bắn mẹ của chúng. Một câu nói khiến trái tim người nghe tan nát. Cả hai đứa trẻ ra mở cửa và nhìn thấy kẻ sát nhân đều nói rằng đó là một người đàn ông châu Á. Họ đã đến cửa và hỏi về ông ngoại của chúng bằng tiếng Việt. Khi Cindy nghe thấy có tiếng người nói chuyện, cô đã chạy ra và bắt đầu trò chuyện với người đàn ông đó. Nhưng sau đó thì hắn nhắm súng thẳng vào cô. Những đứa trẻ cho biết đó là một người đàn ông châu Á lớn tuổi, đeo kính. Sau khi nổ súng, hắn bỏ đi trên một chiếc sedan màu tối. Cảnh sát lập tức triển khai tìm kiếm trong khu vực một chiếc xe và người lái xe phù hợp với miêu tả của bọn trẻ. Họ không nghĩ rằng đây là một vụ tấn công ngẫu nhiên bởi vì kẻ nổ súng đã nói tiếng Việt và hỏi thăm về bố của Cindy Dương, tức là ông ngoại bọn trẻ. Điều này khiến họ nghi ngờ rằng có thể hung thủ quen biết Cindy hoặc gia đình cô. Tuy nhiên, cha mẹ của Cindy đều đang ở Việt Nam vào thời điểm đó. Cảnh sát ra lệnh kiểm tra lý lịch của cả Cindy và David để tìm kiếm bất kể mối liên hệ nào có thể giúp làm sáng tỏ vụ án. Họ đã hỏi David rất nhiều câu hỏi, chẳng hạn như liệu Cindy có ngoại tình hay không, hay liệu cô có kẻ thù nào hay có liên quan đến bất kỳ hoạt động nào mờ ám hay không. Tuy nhiên, David khẳng định đây chỉ là một vụ tấn công ngẫu nhiên vì anh không thể nghĩ ra ai có thể làm điều đó với Cindy. Cô ấy là một người tốt, anh không thể hiểu nổi tại sao có người quen biết cô lại có thể ra tay tàn độc đến như vậy. Cảnh sát cũng đặt ra giả thuyết về sự dính líu của các băng đảng buôn chất cấm trong khu vực, nhưng không có bằng chứng nào cho thấy điều này. Những giả định về việc nạn nhân có liên quan đến các băng đảng ngầm hay các hoạt động mờ ám là điều thường gặp trong quá trình điều tra các vụ án mạng. Tuy nhiên, cảnh sát cần phải xem xét kỹ lưỡng các bằng chứng và thông tin trước khi đưa ra kết luận cuối cùng. Việc kiểm tra lý lịch của David không có gì là bất thường và lời khai của anh ta cũng hoàn toàn phù hợp với những gì mà bọn trẻ nói. Hơn nữa, David tỏ ra rất đau buồn trước sự ra đi của vợ, nên cảnh sát đã nhanh chóng loại trừ anh ta ra khỏi danh sách nghi phạm. Họ đưa David và các con đến một khách sạn để đảm bảo an toàn vì lo ngại hung thủ có thể quay lại. David kể rằng các con trai anh rất sợ hãi, thậm chí là còn không dám đi vệ sinh một mình vì quá sốc. Cùng ngày 29 tháng 12, một cuộc gọi 911 khác được thực hiện ở phía bên kia thành phố Edmonton. Cuộc gọi đến từ một người phụ nữ lo lắng cho cha mình, ông Phú Lâm, 53 tuổi. Cô con gái của Phú Lâm không thể liên lạc với bố trong nhiều giờ và tỏ ra lo lắng vì ông đã nói những lời kỳ lạ trong lần nói chuyện cuối cùng, như thể ông sẽ không gặp lại cô nữa. Cô sợ cha mình sẽ nghĩ quẩn nên cô đã nhờ cảnh sát đến kiểm tra. Phú Lâm sống với vợ là bà Tiên và 2 con. Bà Tiên đã đưa cả cha mẹ và em gái mình từ Việt Nam sang Canada sau khi kết hôn với ông Phú. Cảnh sát đến nhà ông nhưng không thấy điều gì bất thường từ bên ngoài. Họ gọi điện cho con gái và nói rằng mọi thứ có vẻ bình thường, không có ai ở nhà cả. Tuy nhiên, cô con gái vẫn cảm thấy bất an và yêu cầu cảnh sát tiếp tục tìm kiếm. Các thám tử đã phát hiện ra những dấu chân trên tuyết xung quanh ngôi nhà và một trong những dấu chân có vết màu đỏ, có thể là máu. Điều đáng chú ý là thanh tra phụ trách vụ án này đã liên lạc với thanh tra phụ trách vụ án của Cindy Dương. Cả hai đều nhận ra rằng hai gia đình nạn nhân đều là người Việt Nam và có vẻ như là gia đình ông Phú đã bị tấn công. Do vậy, cảnh sát lập tức tăng cường lực lượng đến nhà ông Phú và cho rằng có đủ lý do để vào nhà một cách hợp pháp vì những dấu hiệu đáng ngờ. Cùng lúc đó, một người đàn ông Việt Nam khác gọi điện báo cảnh sát rằng anh ta đã không thể liên lạc được với vợ mình trong vài ngày vì họ đang cãi nhau. Anh ta lo lắng vì vợ anh đang ở nhà ông Phú và không trả lời điện thoại. Vâng, người nhắc đến chính là em gái của bà Tiên, vợ ông Phú. Với những thông tin mới này, cảnh sát quyết định đột nhập vào nhà ông Phú. Họ đập cửa, nhưng hóa ra là cửa không khóa và họ dễ dàng bước vào. Một cảnh sát đi vào trước và ngay lập tức thét lên một tiếng hét kinh hãi. Cảnh tượng bên trong thật kinh hoàng, máu me khắp nơi, đồ đạc lộn xộn, có những vệt máu dài trên gạch, cho thấy một thi thể đã bị kéo lê quanh nhà. Cảnh sát đi theo dấu máu và bước vào phòng khách. Ở đó họ phát hiện 3 thi thể nằm thẳng hàng đã qua đời được một thời gian. Nhưng 3 thi thể nằm thẳng hàng ở phòng khách mới chỉ là khởi đầu. Khi lên tầng, họ tìm thấy thêm một cậu bé 8 tuổi nằm trên giường đã qua đời với một vết đạn trên đầu. Tiếp tục khám xét, họ phát hiện thêm 2 thi thể nữa cũng với vết đạn trên đầu trong một căn phòng khác. Tổng cộng là có đến 7 nạn nhân trong vụ thảm sát này. Cảnh sát trưởng Rodney được gọi đến hiện trường vì tính chất nghiêm trọng của vụ việc. Ông cho biết chưa từng thấy cảnh tượng nào hãi hùng đến như vậy trong suốt 39 năm làm việc trong ngành cảnh sát tại Canada. Cảnh sát suy đoán rằng có thể hung thủ là một trong những nạn nhân, nhưng họ không tìm thấy súng trong nhà, nên giả thuyết này đã bị loại bỏ. Họ xác định 3 thi thể ở tầng dưới đã bị dịch chuyển. Có lẽ họ đã bị bắn vào những thời điểm khác nhau, sau đó bị kéo vào phòng khách. Các nạn nhân được xác định là bà Tiên, 35 tuổi, Elvis Lâm, 8 tuổi, con trai ruột, em gái bà Tiên, 34 tuổi, cháu bà Tiên, 3 tuổi,
cha bà Tiên, 55 tuổi và một người đàn ông tên là Việt Nguyễn, 41 tuổi, không có quan hệ họ hàng với gia đình. Tuy nhiên, Phú Lâm không nằm trong số đó. Theo tường thuật của con gái, trước đó Phú Lâm đã đến gặp con gái lớn của mình với vợ trước và nhờ cô chăm sóc em trai cùng cha khác mẹ mới 1 tuổi và một đứa cháu khác 8 tháng. Đó là lý do tại sao hai đứa trẻ này không có mặt tại hiện trường và cũng trở thành những người sống sót duy nhất sau thảm kịch này. Chính vì những lời lẽ kỳ lạ của ông Phú khi giao những đứa trẻ cho con gái và việc ông biến mất khỏi hiện trường đã biến ông ta trở thành nghi phạm chính của vụ án. Cảnh sát đặt ra một loạt câu hỏi. Tại sao ông ta lại ra tay sát hại tất cả những người ruột thịt, bao gồm vợ mình, gia đình nhà vợ và cả con trai ruột một cách dã man như vậy? Và giờ thì hắn ta đã đi đâu? Chiếc xe của bà Tiên đã không còn trong gara nên cảnh sát cho rằng hắn ta đã lái xe bỏ trốn. Biển số xe có tên Elvis, tên con trai của họ. Và cảnh sát nghĩ rằng chiếc xe này có thể bị nhầm lẫn với chiếc sedan màu tối được nhìn thấy từ nhà của Cindy Dương. Con gái của Phú Lâm đã cung cấp thêm một thông tin có giá trị cho cảnh sát. Cô cho biết bấy lâu nay, mối quan hệ giữa Phú Lâm và bà Tiên rất bất ổn. Bà Tiên thường xuyên bị chồng cho ăn đòn chỉ vì không chịu nghe lời. Có lần, bà Tiên còn bị ông Lâm đe dọa tính mạng. Sau chuyện này, bà Tiên thú nhận với chồng chuyện ngoại tình với một người đàn ông tên Việt, người cũng nằm trong số nạn nhân bị đoạt mạng tại nhà lúc đó. Bà hy vọng là điều này sẽ giúp mình có thể thoát khỏi cuộc hôn nhân bi kịch một cách chóng vánh. Nhưng không, hắn lại càng bộc lộ tính cách bạo lực và thích kiểm soát một cách quái đản hơn, thậm chí là còn đe dọa khử cả gia đình nhà vợ. Cực chẳng đã, bà Tiên đã đệ đơn xin tòa cho lệnh bảo vệ khẩn cấp gia đình mình hồi tháng 11 năm 2012. Sau khi nhận được đơn của bà Tiên, tòa đã ra phán quyết buộc Phú Lâm không được phép đến gần nhà bà Thủy Tiên trong bán kính 200 m và cũng không được phép tiếp cận trực tiếp vợ con cũng như người thuộc diện bên gia đình vợ. Bà Tiên cũng đã dẫn con trai đến ở cùng bố mẹ để đảm bảo an toàn. Cảnh sát tiếp tục điều tra lý lịch của nghi phạm và phát hiện ra rằng hắn ta đang nợ khoảng 500.000 đô, tức là khoảng 12 tỷ Việt Nam đồng. Theo một nguồn tin thì Phú Lâm nghiện cờ bạc đã lâu và từng phải đi cai nghiện cờ bạc hồi tháng 5 năm 2014. Cảnh sát đã cho David xem ảnh của nghi phạm, nhưng anh không nhận ra người này, họ vẫn chưa hiểu được mối liên hệ giữa Phú Lâm và Cindy là như thế nào. Tuy nhiên, bằng cách định vị điện thoại của hắn, cảnh sát phát hiện ra nó đang ở cách Edmonton khoảng 16 dặm về phía đông và họ tìm thấy chiếc xe của bà Tiên đậu bên ngoài một nhà hàng Việt Nam ở Fort Saskatchewan, nơi Phú Lâm từng làm việc. Cảnh sát đã đến nhà hàng với sự hỗ trợ của một đội chiến thuật, sẵn sàng cho một cuộc đối đầu. Họ yêu cầu những người bên trong giơ hai tay lên và ra ngoài, nhưng không nhận được phản hồi. Khi bước vào nhà hàng, họ phát hiện Lâm nằm trên mặt đất với một vết thương do súng nhắm vào đầu. Phú Lâm đã tự kết liễu mạng sống. Có vẻ như là nhà hàng đã đóng cửa trong dịp lễ nên không có ai khác ở đó ngoài hắn ta. Cảnh sát đã tìm thấy khẩu súng mà đối tượng đã dùng để kết liễu đời mình. Và đó cũng chính là khẩu súng được sử dụng trong vụ thảm sát gia đình hắn và vụ án nhắm vào Cindy Dương. Không còn nghi ngờ gì nữa, Phú Lâm chính là kẻ đã gây ra tất cả những thảm kịch này. Số nạn nhân đã ra đi dưới tay hắn ta lên tới 10 người và tất cả đều từng quen biết. Dựa trên các dấu vết để lại, cảnh sát suy đoán diễn biến sự việc như sau. Sáng ngày 29 tháng 12, Phú Lâm đã ra tay với vợ con, em trai vợ và cháu vì những mối bất hòa trước đó. Sau đó Lâm dùng điện thoại bà Tiên nhắn tin cho bố mẹ vợ để dụ ông bà đến nhà. Khi ông bà đến thì Lâm đã chờ sẵn sau cánh cửa và nổ súng. Sau đó hắn tiếp tục dụ bạn trai mới của bà vào nhà bằng cách tương tự. Cuối cùng, với một chút lương tâm còn sót lại, hắn đã mang hai đứa trẻ, một là con, một là cháu cho con gái lớn chăm sóc rồi đến nhà Cindy Dương để thanh toán nốt ân oán nợ nần. Tuy nhiên thì câu hỏi đặt ra là Phú Lâm có mối liên hệ gì với Cindy Dương? Cuối cùng, cảnh sát đã tìm ra mối liên hệ giữa hai người này. Họ từng là bạn thân. Tuy nhiên, vì cho rằng bố Cindy đã mồi chài vợ mình, Phú Lâm đã quay ra mặt sát bạn. Cả hai xảy ra cãi cọ rồi cuối cùng đi đến chấm dứt mối quan hệ. Cảnh sát tin rằng sau khi tiến hành vụ thảm sát đẫm máu tại nhà, Phú Lâm biết chắc mình sẽ phải tự chấm dứt cuộc đời. Nhưng đang trong cơn thịnh nộ nên hắn muốn trả thù nốt cha của Cindy như một món nợ cuối cùng trên cõi đời này. Tuy nhiên, cha của Cindy đang đi nghỉ ở Việt Nam nên hắn đã trút giận lên Cindy một cách vô cớ. Mặc dù cô không liên quan gì đến mâu thuẫn giữa hai người, hành động tàn nhẫn này đã cướp đi mạng sống của một người mẹ vô tội và để lại nỗi đau không thể nguôi ngoai cho chồng và những đứa con của cô. Và nội dung ngày hôm nay đến đây cũng kết thúc rồi. Và trước khi rời đi, các bạn đừng quên để lại một like và subscribe cho kênh Kỳ Án Có Thật để cùng Khánh Hà nhận thông báo về những vụ án kinh điển khác nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.